cá cả nhà. Đây. Đi theo anh em đi câu cá ăn. Đây. Lắp. Tối quá à. Mày lẹo ha. Đi bộ rồi nữa kìa. By worth, I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I'll write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did, I know it hurts. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can't and I won't. That's what guides me the most. You lies, I'll do what I want. Nên làm lại chỗ này đẹp thật chứ. Thoáng hồi đó vô này. Mùa hè ra đây đẹp lắm. Lá cây á, che lại hết à. Cái này đem miếng lưới dây văng hả? Hốt. Đây. Đây mùa nước lũ. Tám tỷ phú đem kéo tàu đi câu nữa, đi sửa cái mấy ghế của nó mà tính nay chưa xong. Nô kia kìa, đi đây đâu có câu đâu. Ánh hoàng hôn ha. Dạ ngồi cả bánh mì rồi với ta rồi. Giống Vĩnh Đông không? Bác ba. Giống ở Vĩnh Đông không? Chạy mặt trên, cái mùa hè á, vô ấy nó nâng lên trên. Chạy dưới, nó tại hai học nó bên đây thôi. Giờ nó đóng lên hết luôn. Cái đen, cái đen. Ừ. Sắt đá xong rồi. Hát luôn.
giờ nó xả hết đúng không, mỗi mình coi nó bít lại hết luôn, còn hai cửa này mở rồi, thì nước nó chảy sát dưới luôn á, cửa tầng 7, tầng 8 nó chảy dưới. Mưa xuống lục chính xả hết này xuống dưới kia, lục dưới kia sao? Không cần thôi về, lạnh quá cá chưa ăn, quay mạnh vô nó dính dưới là buồn luôn á. Lát vào kia coi tí đi, đi này đậm đông vui. Đi sáng là phải đi tàu, đi xe nó lạnh lắm, đi bộ đi, trong đêm đốt lửa rồi mới vui. Cho đốt rồi đây đâu giờ tối nó đóng cửa đủ ra chưa? Tôi bây giờ đóng cháy không đẹp không? Bên đó là con rabbit á, bên đó là con rabbit á. Đẹp chưa, ngọt bèo. Chị chơi câu bên kia rồi thấy không? Thằng bôi nó tắm luôn rồi, nãy trên đây chạy nó tắm rồi kìa. Quậy ghê thật chứ, thằng nhóc này quậy thật. Hả? Buồn như đây cũng đẹp lắm chứ bộ giỡn rồi. Kia có em gái đang câu ghê. Dính nha. Đâu rồi? Thấy tí vậy. Ở đây, đây. Đu, dính rồi. À, đây đông người quá, bất kỳ lắm. Quay lên. Hả? Kéo luôn, giả lên luôn. Quay lên, giả lên đi không sao, đứt thì bỏ thôi sao vậy? Bự mà. Quay lên. Nữa. Yep. Catfish. Thả rồi.
Thì ngon đó, được. Đi dính cái kìa. Trời dính gốc dính cá vậy. Thường nhiều người câu dưới đó cá gì dưới đó mình câu quá trời là quá lạnh cả nhà ơi. Ăn với cả nhà đi đâu chút xem. Dê dê đẹp quá, chỗ này đẹp quá, chỗ này dành thật vui. Còn không có ba hay nó mất hết rồi. Rồi con tưởng nó tham nó lấy hết chết luôn à.